Trước khi bắt đầu, xin mời đại chúng mình thưởng thức và lắng lòng nghe 3 tiếng chuông. So before we begin, enjoying the moment together, let us enjoy listening to the 3 sounds of the bell. Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 19 tháng 4 năm 2020. Sáng Chủ nhật, chúng ta cùng nhau sinh hoạt tâm linh. Dear friends, today is Sunday, April 19, 2020. We are being in together and to practice the Dharma, Buddha teaching. Trước khi mời đại chúng nghe pháp thoại, xin mời đại chúng cùng với chúng tôi và quý sư cô hát bài Trở Về. So before we listen to Dharma talk, I'd like you to invite to join with us to sing a Dharma song, Returning. Trước hết để chúng tôi đọc cái bài thơ mà chúng tôi đã cảm tác trên đường thiền hành đầu tuần, tức là ngày thứ Hai 13 tháng 4 năm 2020, trong khi đang thiền hành với quý sư cô. Có chủ đề là Trở Về. Nụ cười hơi thở là phép nhiệm màu. Em cười em thở để thấy bình yên. Chung quanh em thấy vũ trụ bao la. Em xin cúi đầu tạ ơn thiên nhiên. Em nghe chim hót trên cành thông xanh. Âm vang tiếng gọi mời em trở về. Trở về hơi thở trong từng phút giây. Trở về hơi thở trong niềm an vui. So this song I have composed on Monday, April 13, 2020, while doing the walking meditation with the monastic. So let me read the lyrics first. Smiling and breathing, a miracle is born. I smile and breathe, filled with peace. I feel so free, one with all that is. I bow my head to nature pure. I hear the birds' song bright and clear. The song calls out, inviting me. Come back to breath, and in each moment be. Come back to breath and feel the joy. Come back to breath, and in each moment be. Come back to breath and feel the joy. Bây giờ chúng tôi xin hát để quý vị cảm được cái nhạc điệu, rồi cũng có ghi nốt dưới để quý vị cùng hát sau nhé. Let me sing the Vietnamese version first, and I will sing the English. And after that, I invite you to sing with me. Nụ cười hơi thở là phép
cành thông xanh, âm vang tiếng gọi mời em trở về hơi thở trong từng phút giây, trở về hơi thở trong niềm an vui. Nụ cười hơi thở là phép nhiệm màu, em cười em thở để thấy bình yên. Chung quanh em thấy vũ trụ bao la, em xin cúi đầu tạ ơn thiên nhiên. Em nghe chim hót trên cành thông xanh, âm vang tiếng gọi mời em trở về hơi thở trong từng phút giây, trở về hơi thở trong niềm an vui. Trở về hơi thở trong từng phút giây, trở về hơi thở trong niềm an vui. Giờ xin mời chú lắng nghe bản tiếng Anh. So let's listen to the English version. Smiling and breathing, a miracle is born. I smile and breathe, filled with peace. I feel so free, one with all that is. I bow my head to nature pure. I hear the birds song bright and clear. The songs call out, inviting me. Come back to bread and in each moment be. Come back to bread and feel the joy. Smiling and breathing, a miracle is born. I smile and breathe, filled with peace. I feel so free, one with all that is. I bow my head to nature pure. I hear the bird song bright and clear. This song calls out, inviting me. Come back to bread and in each moment be. Come back to bread and feel the joy. Come back to bread and in each moment be. Come back to bread and feel the joy. Xin mời đại chúng, bây giờ chúng ta cùng hát chung nha. Let's sing together the Vietnamese version first. And you can follow this because the Vietnamese is very easy. 2, 3. Nụ cười hơi thở là phép nhiệm màu. Em cười em thở để thấy bình yên. Chung quanh em thấy vũ trụ bao la. Em xin cúi đầu tạ ơn thiên nhiên. Em nghe chim hót trên cành thông xanh, âm vang tiếng gọi mời em trở về hơi thở trong từng phút giây, trở về hơi thở trong niềm an vui.
ngoan em thấy vũ trụ bao la, em xin cúi đầu tạ ơn thiên nhiên. Em nghe chim hót trên cành thông xanh, âm vang tiếng gọi mời em trở về, trở về hơi thở trong từng phút giây, trở về hơi thở trong niềm an vui, trở về hơi thở trong từng phút giây, trở về hơi thở trong niềm an vui. Now together with the English version. Smiling and breathing, a miracle is born. I smile and breathe, filled with peace. I feel so free, one with all that is. I bow my head to nature here. I hear the birds song bright and clear. This song calls out, inviting me. Come back to bread and in each moment be. Come back to bread and feel the joy. Smiling and breathe, a miracle is born. I smile and breathe, filled with peace. I feel so free, one with all that is. I bow my head to nature here. I hear the birds song bright and clear. This song calls out, inviting me. Come back to bread and in each moment be. Come back to bread and feel the joy. Come back to bread and in each moment be. Come back to bread and feel the joy. Xin các bạn đại chúng cùng với chúng tôi quý sư cô đã hát bài trở về. Thank you for joining with us in the song Returning. Thưa đại chúng, đây là hoa trái kết quả của sự thực tập kinh quán niệm hơi thở mà chúng tôi đã và đang thực tập trong từng giây, từng phút và từng ngày. Vì vậy khi mà chín mùi tâm thanh tịnh thì mình có những cái ý tưởng qua thơ văn và qua nhạc. Nếu mà nhạc sĩ có thể mà nghe cái bài này thì có lẽ sẽ phổ nhạc ít nốt hay hơn và chuẩn hơn chứ. Chúng tôi không phải là nhạc sĩ, cũng không phải nhà thơ, chỉ cảm tác khi mà chín mùi hoặc là trong cái sự thực tập có cái sự bình yên thì nó có những chất liệu như vậy. Thì chúng ta ai cũng có thể trở thành một nghệ sĩ, nhạc sĩ, và những cái tác phẩm chúng ta tạo đều có mang tính chất vẻ đẹp và hoa văn nếu mà tâm chúng ta có sự bình yên và có sự thực tập sâu sắc. So this is the fruit of the practice for establishment mindfulness. The sutra for establishment for mindfulness. I have been practicing and I'm still doing the practice. Every moment,
every breath, and every smile I perform. So, with this practice, I am not a poet, I'm not a musician, so I think if a musician can hear this song, it's he or she might put in better rhythmatics. But I think every one of us can be a poet, can be a musician, can be any art, or any thing that you wish and want to produce and to invent. As long as our mind is peace, as long as we're happy and dwell in present moment, we can create, we can produce many wonderful artwork, and we can contribute that not just to yourself, to your family, to many friends. Thưa đại chúng, cái bài hát này là một cái bài hát thực tập, cho nên không phải bài hát trình diễn, cho nên quý vị nghe nó không có thể giống như một ca sĩ như mà mình thường nghe. Bài hát thực tập là khi mình hát lên để mình quán chiếu, và dĩ nhiên trước khi mình làm cái bài đó là mình đã quán chiếu rồi, cho nên mới có được cái bài hát như vậy. Và hàng ngày chúng tôi thực tập luôn quay về với hơi thở và luôn nhìn mọi sự vật với cái nụ cười để nhận diện cái sự hạnh phúc và cái sự bình an. Và dù hạnh phúc rất đơn giản, đơn sơ như nụ hoa, như tiếng chim hót, như trẻ em cười, như một nụ cười của một bà cụ, một bác, như một Phật tử đến lễ Phật, đi chùa hàng tuần, đem những bó rau, đem những bó hoa cúng dường Tam Bảo. Chỉ cái mùa ấm lạnh, thời tiết như thế nào, chúng tôi cũng phải cảm nhận cái hạnh phúc đó. Bởi vì nếu mà chúng tôi không thở và không cười thì cái hạnh phúc đó sẽ chắc chắn không có mặt. Và chắc chắn chúng ta sẽ ảnh hưởng bởi cái yếu tố ở ngoài đưa vào. So this is a Dharma song. It's not a song that performed in concert. A Dharma song is a song that we reflect and we practice and contemplate each moment, so we can cultivate the elements of peace, joy, and happiness. Every moment when we come back to our breathing, when we recognize our in-breath and our out-breath, we recognize that we are breathing alive, freely, then everything around is beautiful. And because we feel that we recognize the beauty of the nature around us, we cultivate the elements of peace, happiness, and joy. When we are alive in the present moment, when we are dwelling in the present moment, just by looking at a flower, at the birds singing, as a child smile, as the lay Buddhists come to the monastery, paying respect to the Buddha, bringing flower, bringing fruits, vegetable for the monastic, or just simply a weather, hot weather, cold weather. And when we recognize, we dwell in that present moment, which I practice every moment, I feel joy and peace. Cho nên hàng ngày mà nếu chúng ta mà có cái sự thực tập ở trong cái sự hiện tại và thấy những gì đang xảy ra trong hiện tại, thì quý vị sẽ thấy nhiều cái phép nhiệm màu lắm. Và chính cái phép nhiệm màu đó là quý vị đang gặt hái và đang gom lại những cái hạnh phúc sau từng chuỗi
cái hạnh phúc đó. Và nếu chúng ta có nhiều cái hạnh phúc thì chúng ta sẽ có một cái năng lượng gọi là năng lượng chánh niệm, năng lượng của giới, năng lượng của định, tức là cái sự trầm tĩnh, nhẫn nại trong cái sự hoan hỷ, vui vẻ. Rồi năng lượng của tuệ, năng lượng của sự sâu sắc, và có cái nhìn nó không có giới hạn, nó không có kỳ thị, và nó không có bi quan. So the more happiness we collect each day, just dwelling in the present moment, looking at the tree, the blue sky, the birds, the flower, a child, an elderly, or anyone around us, we recognize and we see that we are collecting a happiness seed. And the more happiness seed we collect, the more energies of mindfulness will gain. We not only gain the energies of mindfulness, but we also gain the energy of concentration, of being patient, joyfully, and dwell in the present moment and focus in the present moment. Not to let the thoughts wandering off and losing ourselves. And the energies of wisdom, the energy of insight, the energy of understanding, that beyond love and compassion, that is no limit in discrimination, that had no discrimination, hatred, violence. So for every moment, we just always return to our breathing, to recognize the present moment so that we can smile and know that we are alive and the beautiful nature around us. Vì vậy trong giây phút hiện tại, chúng ta luôn nhắc nhở mình trở về với hơi thở và nhận diện những gì xung quanh với nụ cười. Và chúng ta chắc chắn sẽ có nụ cười và có sự bình an khi mà chúng ta an trú trong giây phút hiện tại và thấy cái những nhiều màu xung quanh chúng ta. Dù đó chỉ là một nụ cười của em bé, dù đó là một cử chỉ của một bà cụ, chúng ta sẽ thấy cái sự hạnh phúc và tri ân. Và cái sự hạnh phúc đó là từ chúng ta tạo, chứ không phải từ em bé cho mình nụ cười đó, cũng không phải từ cái cử chỉ hiền hòa của một người bác đó hay bà cụ đó. Bởi vì khi chúng ta bình an thì tất cả những gì xung quanh chúng ta đều là đẹp và đều dễ chấp nhận hết. So when we are drawn in the present moment, we will cultivate the seed of love, happiness, joy, and simplicity. And so when we fulfill that joy, happiness, simplicity, everything around us is beautiful, even a smile of a child, even an elder person. But our happiness is not based on a child's smile, on an older person. We feel that happiness is because inside us we will be joy and free. And so when we feel peace, joy, simplicity, and happiness, everything around is beautiful. Bởi vì Đức Phật dạy tất cả những gì xung quanh chúng ta là tự chúng ta tạo. So the Buddha said that everything around us is what we create.
chúng ta tạo. Nếu chúng ta muốn cái thế giới bình yên, đẹp ở ngoài, nếu chúng ta muốn nhìn người vợ, người con và những người xung quanh đẹp, thì tâm chúng ta phải là đẹp và bình an đã. Mà khi tâm của chúng ta không đẹp, không bình an, lo âu, phiền não, thì dù cảnh ở ngoài có đẹp, có hiền hòa, có dễ thương như thế nào, người vợ của mình nấu ngon, những món ngon như thế nào, con mình có mặt đó cho mình cũng sẽ không nhận diện, cũng sẽ không có biết. Như vậy là ai là người tạo hạnh phúc cho mình? Có phải chính mình không? So the Buddha said that we are the manifestation of our consciousness. If the world outside of us is manifest beautifully, it's because our mind consciousness is at peace and joy. But if the world outside of us is not peace, we don't see it's beautiful, it's because we don't have the elements of peace and joy in us. So when we are worried and not happy, sad, depressed, we cannot see the beautiful smile of our wife, of our husband, of our children. We will not see and recognize the beautiful elements that's around us. But when we are peace and joy and happy, even when our wife said something that upset us, or someone said something upset us, we're able to embrace and forgive. And not only that, we comfort, we share our energies. We let that person know that we are here for that person. We are here to ease the pain and the suffering. So is our happiness based on the outside sources or our inner self? So I'd like to encourage you with wholeheartedly that I hope every moment, whether you're in a posture of walking, standing, lying, sitting, cooking, driving, gardening, or any formative action that you carry out in that moment, come back to your breathing. Recognize your in breath and recognize your out breath. Feel alive, feel joy, feel peace, that you have opportunity to do whatever you are doing at that moment. And when you recognize that, you will smile and you will be amazed with the products that you have invented that day. Cho nên chúng tôi rất là mong muốn và hy vọng và chia sẻ quý vị luôn trở về với hơi thở của mình trong bất cứ thế nào mình làm. Nếu mình thực tập pháp môn niệm Phật, mình cũng phải trở về hơi thở và kiên câu niệm Phật. Dù là trong thế mình đang đi, đang nằm, đang ngồi,
đứng, đang làm việc, đang lái xe, đang nấu ăn, đang làm vườn. Bất cứ cái hành động gì, bất cứ công việc gì quý vị đang làm trong cái hiện tại đó, luôn trở về với hơi thở. Thở vào cho sâu và thở ra cho chậm. Và dần dần để mình có thể nở nụ cười tươi. Và chắc chắn quý vị sẽ thấy hạnh phúc và nở nụ cười, như bài hát chúng tôi mới chia sẻ cho quý vị. Và khi quý vị làm được điều đó, quý vị sẽ sáng tác một tác phẩm rất là đẹp, rất là quý báu. Bởi vì cái sự thành công, sự an lạc và dựa lên nền tảng của sự hạnh phúc và sự bình yên. Và nếu mà khi mà chúng ta làm đều đặn như vậy mỗi ngày, mỗi phút, thì khi mà chúng ta có những cái biến cố, có những cái khó khăn, có những cái buồn phiền, có những cái tính toán không được rõ ràng, thì chúng ta sẽ dễ trở về hơi thở. Và khi chúng ta chỉ trở về hơi thở vài ba hơi thôi, thì chúng ta thiết lập lại cái sự bình an và sự vững chãi. Và khi tâm hồn chúng ta có sự bình an và vững chãi, thì quý vị sẽ có được vốn liếng để chuyển hóa cái tâm hành buồn phiền, giận hờn, lo lắng, sợ hãi đó, và có những cái sâu sắc để quyết định mình phải nên làm gì để có cái sự lợi ích cho mình, cho gia đình, cho những người thân thương và cho xã hội. So if we practice dwelling on our mindfulness breathing to whatever we are doing, we will overcome the difficulties and challenges when we encounter it. When we feel stress, depressed, worry, fear, or when we have a plan, we don't know how we will carry out this plan, this project. Just a few mindfulness breathing, coming back to your breath. Feel joy, feel peace, establishment, simplicity, freedom, peace. You will, and we will transform the unwholesome mental formation that is forming in our mind, that make us feel uneasiness. And we will have the insight to resolve our problem, to what we need to do to make a next step. So the outcome resolve will benefit not just for ourselves or family, but the society, the community that we live in. But we have to practice every moment in order for us to remember to come back to our breath, to come back to our breathing, where we encounter difficulties and challenges. Just like during this period of time, this rough period of time, some of us handle better than others. Some of us are still struggling through this coronavirus pandemic. And of course we should be fear and worry. There's nothing wrong with it. But it's important that when we feel worry and fear of this coronavirus, that we lost our job, that we don't know what it's like after
the coronavirus pandemic's over? Are we able to rebound back to our economy? We can recognize, we can be worried, but we need to recognize and to release it. And when we can release that feeling of uneasiness, it will give us the answer. The products of the future is what we are doing at the present moment. Và điều này chúng ta phải thường thực tập hàng ngày. Chúng ta phải ý thức hơi thở và nhận diện những gì xung quanh và cảm được cái hạnh phúc, thì chúng ta mới có cái năng lượng đó. Và khi có những cái biến cố, có những cái lo lắng, sợ hãi, thì chúng ta mới quay về với hơi thở được. Nếu chúng ta hàng ngày không thực tập thì rất là khó, và không có thể nào chúng ta trở về hơi thở với câu niệm Phật, trở về hơi thở với nụ cười và nhận diện đâu. Thưa quý vị, không phải dễ. Nhưng cũng không khó nếu mà hàng ngày chúng ta tập thở, nhận diện hơi thở, nhận diện những gì xung quanh chúng ta. Như chúng ta đang ăn một món vô hình dung, mà chúng ta vẫn có được cái năng lượng vô hình dung tạo tác, để khi mà có những cái biến cố chúng ta có đủ dụng cụ, có đủ cái khả năng, có đủ cái sự bình tĩnh, có đủ sự nhớ trở về với hơi thở của mình. Dĩ nhiên trong thời gian này thì rất là khó khăn cho tất cả chúng ta. Có những người có thực tập thì có lẽ vượt qua một cách dễ dàng hơn và quán chiếu thành công hơn. Và có những chúng ta chưa từng thực tập đời sống tâm linh, bận rộn trong công ăn việc làm, thì những giây phút này rất là khó khăn cho những người đó. Có nhiều cái sợ hãi, có những cái sự lo lắng, không biết làm sao mình có đủ tiền để trả nợ cho nhà cửa, nước và điện vân vân. Chúng ta có thể, và cũng không có gì sai trong cái việc lo lắng và sợ hãi đó. Chỉ có điều là chúng ta nên thực tập là khi những cái lo lắng, sợ hãi đó có mặt, thì chúng ta chỉ cần nhận diện, trở về hơi thở để lấy được sự bình an, và hãy buông xả đi, thì mới có niềm an vui như trong bài hát. Rồi, xin mời đại chúng luôn nhớ nha, hàng ngày chúng ta phải trở về hơi thở, nhận diện những gì xung quanh chúng ta, để chúng ta thấy cái sự tri ân, cái sự hạnh phúc, cái sự may mắn. Và khi chúng ta có những cái yếu tố bất an về cơ thể, về cảnh xung quanh, thì chúng ta cũng thiết lập được lại cái sự bình an đó với sự quyết chí thực tập trở về hơi thở và nhận diện và buông xả. So let us adapt the practice of mindfulness breathing. Let us practice mindfulness breathing in every moment, to whatever we are doing. Let us recognize what's around us. Live it in the present moment. Feel alive, feel joy, feel peace. When we come back to our breathing, when we recognize what around us, we will smile. And we will bow to the nature and be grateful what it's offering to us, just like in the song I shared with you earlier.
So let us make that commitment and practice every day so that joy, happiness, and peace be right here and at this moment. The pure land, the heaven is right here. Just like in the Buddha Sutra that said, you don't have to make the future to see it, but it's right here and right now. Tuần vừa rồi thì chúng ta có một câu hỏi của một Phật tử đặt là: thưa Thầy, nghiệp gì đã tạo nạn đại dịch Corona? Tại sao càng ngày càng nhiều thiên tai xảy ra trên thế giới này và chúng ta càng nên làm gì? So last week we have a lay Buddhist asked a question. Dear Master Trend, what's the common reason causing coronavirus pandemic? Why we have more and more disaster in our world, and what should we do? Trước hết, chúng ta định nghĩa chữ nghiệp. Let us first define the word karma. Nghiệp tức là sự tạo tác của thân, miệng và ý. Tức là lời nói, hành động và suy nghĩ. Nếu cái nghiệp nhân tạo tác qua hành động, lời nói và suy nghĩ không phạm 5 giới cấm thì đó được gọi là nghiệp quả của thiện nghiệp. Và 5 giới cấm là gì? Không sát sanh hại bạn, không trộm cướp, không tà dâm, không nói dối, nói lưỡi đôi chiều, nói lời lừa gạt, nói lời hung ác, nguyền rủa, chửi mắng, không say sưa nghiền ngập. Nếu mà trong cái hành động và lời nói suy nghĩ của chúng ta không phạm vào 5 giới cấm đó thì đó là gọi là thiện nghiệp. Trái lại, nếu mà hành động, lời nói và suy nghĩ của chúng ta phạm một trong những giới cấm đó thì đó gọi là ác nghiệp. Thì cái nghiệp quả của mình tạo gọi là ác nghiệp. So karma is the action of body, speech, and mind. If the result of our body, speech, and mind is observed and practiced according to the 5 precepts, then the result is called good karma. And what are the 5 precepts? Not to kill, harm life, not to steal, not to sexual misconduct, not to lies, double-tongued speech, manipulative speech, use harsh, abusive curse word, not to drunk, not to intoxicate the body and mind. If we observe and practice and refrain from these 5 mindfulness, 5 precepts, then that's the result of good karma. However, if our body action
our words, our thinking. It's break one of these 5 precepts, and the result of karma is called evil karma. Rồi chúng ta là chủ nhân của cái nghiệp lực của mình. Và nghiệp lực tạo là bởi từ cái thói quen. Nếu hàng ngày cái thói quen của chúng ta luôn bảo vệ sự vật, mạng sống, luôn giúp bố thí cúng dường, luôn sống hết lòng với người hôn phu của mình, luôn nói lời chân thật và lắng nghe, luôn giữ tâm ý trong sáng qua thức ăn, qua thức uống, qua thể dục, thì cái nghiệp lực đó sẽ lúc nào cũng cho mình một cái năng lượng của sự bình an và hạnh phúc. Và kết quả của chúng ta luôn có sự thành công và có sự bảo hộ. Bởi vì Đức Phật dạy nói nếu một giới mình giữ cho kỹ, cho sâu sắc thì chúng ta có 5 vị hộ pháp bảo hộ. Hộ pháp có thể là như vị hộ pháp, chư Phật, chư Bồ Tát, những vị quý nhân vô hình bảo hộ cho mình, hoặc là hữu hình. Nhưng nếu mình sống nó không có lành mạnh, chúng ta không có bảo vệ mạng sống, chúng ta thể lấy cái thói quen đi câu cá, đi săn bắn, ăn trộm ăn cướp, lấy của người khác mà không được phép, sống không có hết lòng và chung thủy với hôn phu của mình, nói những lời nặng dối trá, nguyền rủa, chửi mắng, và ăn những thức ăn và uống những thức uống làm cho mình mê, say mê, nghiền ngập, thì cái nghiệp lực đó nó sẽ đưa mình về trong cái sự tối tăm, buồn chán, phiền não, lúc nào cũng sống trong cái sự lo âu và sợ hãi. Thì như vậy có phải là tự mình là người chủ nhân tạo tác không? Chứ đâu có trời đất thánh nhân nào ban cho mình, mà tự cái sự phản ứng của cái nghiệp mình tạo ra mình nhận cái quả đó. So karma is like a force based on our habit energies. If our habit energies is always like to protect animals, plant, and environment, if our habit energy that we have always like to give and to share when we see those who in need, if our habit energy that we live faithful and believe in our spouse and practice the responsibility as a husband and wife, and if our habit energy is always like to listen, to share a wonderful words, inspirational, confident to others, or if our habits like to drink water, good beverage,
healthy beverages, healthy diet, exercise to make this body healthy and strong. Without the result of good karma force, always give us this mindfulness energy, this mindfulness feeling freedom, feeling happy, and feeling joy. And the Buddha said that if we keep and we practice and observe the 5 mindfulness precepts, then we have each precept, we have 5 Dharma protecting us, helping us to strive for the best, helping us accomplish the goal that we set out to do. Dharma protectors like Buddha, God, great beings, could be visible and invisible beings that helping us, that support us. So because of that reason, we should never feel that we are alone. Especially when we do a goodness. Yet we have a lot of people protecting us. Not just a visible being, but invisible being as well. But if our habit, like to go fishing, like to go hunting, or like to steal other people's possession, material without asking, without permission, or our habit that we are not faithful to our wife or to our husband, and that we feel the desire to hang out with the opposite sex to satisfy our need, or the habit that we don't use mindfulness words, don't use confidence, inspirational speech to share to others. We don't listen, we lie, we manipulate, we speak double tongue word to discoordinate or disharmony with the group. We curse, we abuse, use harsh words. Or we intoxicate the mind and body through the food that we consume, through the magazine, movie, books, film, beverage. We don't exercise. Well, the more we do, we accumulate the negative energies, and was leading us into direction of fear. We always live in the darkness. We always live with fear, worry, and loneliness. Because we reflect back to what we have done. Và thưa quý vị, cái luật của nhân quả, của nghiệp báo ứng, hình như là cái luật của bác học Isaac Newton, một bác học rất là nổi tiếng, rất là vĩ đại trong thế kỷ 17. Và trong cái luật của vật lý thì bác học Newton, Isaac Newton đã từng nói tất cả những cái hành động đều là phản ứng trở lại. Những cái hành động nào thì nó sẽ phản ứng lại như vậy. And the common law, we can relate it
to Isaac Newton's third motion law, or third law of motion, to say that for every action there is an equal and opposite reaction. Vì vậy chúng ta mới biết là những gì chúng ta làm thì nó sẽ phản ứng lại. Nếu lời nói hay thì phản ứng lại hay, nếu lời nói thô tháo thì sẽ phản ứng lại. Được người ta không kính trọng mình là có thể chửi lại mình. So our karma is the reflection of our action. If we speak kind words, we will receive the respect and kind back from others. But if our words are abusive, harsh, then we will earn the disrespect from the other person. They might scold us back, they might yell us back, or they might just simply walk away and never want to talk to us again. Nhưng mà khi chúng ta học nghiệp thì chúng ta phải hiểu là nghiệp báo nó chỉ là 3 thời. Tức là hiện báo, sanh báo và hậu báo. When we understand and study karma law, we also need to understand the karma law divided into 3 stages. The present result of karma, the next life, the result of karma, or the result of the karma of next life, the result of karma of the future life. So the result of karma of the present, of the next, and of the future life. Thế nào là nghiệp báo của hiện báo? Tức là chúng ta tạo nghiệp gì, nghiệp nhân gì trong cái kiếp này thì chúng ta sẽ thọ lãnh cái nghiệp quả báo đó trong thời đó luôn, trong hiện tại. Và sanh báo có nghĩa là chúng ta tạo cái nghiệp quả báo nào trong hiện tại đời này thì đời sau chúng ta sẽ thọ lãnh cái quả báo đó. Và hậu báo tức là chúng ta tạo cái nghiệp quả báo nào trong hiện tại thì nhiều đời chúng ta sẽ thọ lãnh cái quả báo đó. So the result karma of the present state that whatever the karma action we perform in this life, in this present life, we will receive the result of the karma in this present life. That's the present, the result of karma. The result of karma of next life is the result of our action of karma in this life. We will receive the result of karma of next life.
cause or action in this life, but if we're into next life, that will affected by it. And the result of karma in the future is what our action karma, body, soul, mind, that we carry out in this present life. We will reap and receive that outcome result in the future life. Cho nên có những vị không hiểu cái quả báo ba thời đó thì có vẻ hơi than phiền và hơi thấy bất công. Là bởi vì sao thấy một người sống ác như vậy, sống xấu xa như vậy, sống cướp của, hại người như vậy mà sao vẫn còn sống trơ trơ. Hoặc là thấy những người sao sống rất là hiền lương mà lại sao chết sớm vậy. Quý vị bây giờ đặt câu hỏi là những người mà sống trong cái sự tối tăm của sắc sanh, của trộm cắp, của tà dâm, của sự nói dối trá, của sự say sưa nghiện ngập, các vị rất hạnh phúc không? Chắc không, lúc nào họ cũng sợ hãi, lúc nào họ cũng lo âu, lúc nào họ cũng sân hận, phiền não. Nhưng mà họ không có thấy, hoặc là họ thấy mà không có đủ cái năng lượng tốt, cái nghiệp quả tốt để giúp cho họ vượt qua cái thói quen đó. Cho nên nếu mà mình không hiểu ba thời báo này thì mình sẽ không có nắm vững và không có niềm tin, và đôi lúc cái niềm tin của mình bị lung lay. Bởi vì những gì mình tạo tác sẽ phản ứng trở lại. Khi mà điều kiện đầy đủ thì sẽ có. Cũng giống như mình trồng hạt cam dưới đất thì chắc chắn mình sẽ có cái quả cam, sớm hay muộn thôi. Đúng không quý vị? And so some of us don't understand the theory, the concept of karma that are divided in 3 stages. They blame, they feel unfair to God, and they blame to God, to earth, and how they treat unfair to people who live violence and doing all the wrongdoing and still living, and commit all the crime, but why are they still living? And those who live very happy life, who are very good, who is a good person, but pass away too soon. You think people who break, who commit in the crime of killing, of stealing, of sexual misconduct, infidelity, using lying, abusive word, cursing, manipulating others, or always get drunk, intoxicate the mind, but you think they're happy and they are at peace? Probably not. They always live in fear and in anger, frustration, confusion, hopeless. I'm sure these people want to break their habit, but they don't know how to do it. They don't have the energies, the people to guide and to help them overcome. So the Buddha said that, and this is a good thing, our habit
Our bad karma can be break. Đức Phật dạy cái thói quen xấu hoặc là nghiệp xấu chúng ta có thể sửa được. Sửa bằng cách nào? Sửa bằng sám hối và thực tập sâu sắc quán chiếu cái giới năm giới đó. Đừng để cái sự vô minh, cái sự sân hận, cái sự tham lam của mình mà đánh mất đi cái sự sâu sắc của mình quán chiếu năm giới đó. So the Buddha said that we can break our habit energies. We can break our retribution. We can break and redone our bad karma if we begin to know ourselves. If we observe and practice the 5 precepts fully and live a wholesome life, live a life of productive, of kindness, of compassion, of love. Slowly we will gain the energies to break our negative habit, to break our bad karma, our evil karma. We can. Just in this very moment, and we recognize our habit energies that have hurt us, that have hurt our beloved one, and have hurt other people, and we vow and we want to change it and to transform it, we can instantly. Because everything is manifested from our mind consciousness. Cho nên trong giây phút này mà để quý vị cảm thấy, cảm nhận mình có một cái thói quen xấu và mình muốn sửa đổi cái thói quen đó, thì chắc chắn mình sẽ sửa đổi được bằng cách là mình quán chiếu và thực tập năm giới cho sâu sắc. Và chúng ta sống với sự bao dung, thương yêu, hỷ xả, ban cho những người khác, ban cho những lời nói, ban cho những vật chất, ban những lời pháp, ban những lời làm cho người ta không sợ hãi. Điều đó là một cái động vật, một thứ vật. Lúc nào mình có cái sự lòng thương và cho họ cái cảm giác bình yên đó, thì từ từ mình sẽ thay đổi cái nghiệp lực của mình, cái nghiệp quả của mình. Cho nên Đức Phật dạy người mà hay bệnh, mà thọ mạng yếu là bởi vì do cái sự sát sanh mà ra. So the Buddha said that when we often get sick, when our lifespan is short, is the karma that we perform in killing life. So let's say in this moment that you feel weak, you always feel you're sick. So what should you do? You can change that by not killing life, protecting life, referring for life. By consuming a proper diet that's healthy, eat more vegetable. That's protecting life. All we live in optimistic, joyful, happy energies to bring the love, the kindness to others. That's referent life.
It's just a simple practice like that. If you practice, you will see your body will change slowly. Bây giờ mình có thể đặt câu hỏi, nếu bây giờ có những vị đang hay bị bệnh hoạn thì mình làm như thế nào? Thì thứ nhất là mình không có tạo thêm nghiệp sát sanh, bảo vệ mạng sống. Bảo vệ mạng sống, cái tối thiểu mình có thể thực tập là ăn chay. Mình nói về bảo vệ mạng sống, mình ăn chay, nhưng mà thật sự là mình đã giúp mình rồi, bởi vì ăn chay nó dễ tạo cái sự tiêu hóa cơ thể của mình, rồi mình thấy nhẹ nhàng rồi đó. Mình uống nước, mình tập thể dục, tức là mình đang thương mình, là bảo vệ mạng sống. Mình là cũng là mạng sống. Mình đang thương mình thì mình đang thương mình, tức là mình thương mọi người, thương những người thân thương, những người xung quanh mình phải lo lắng, phải săn sóc mình khi mình bệnh hoạn thì họ cũng rất là mệt. Chúng tôi từng săn sóc bệnh nhân và biết, và tôi hiểu cái câu là người bệnh ít bệnh hơn là những người săn sóc người bệnh. Tức là người săn sóc người bệnh nhân á, họ mệt mỏi hơn là người bệnh. Bởi vì lúc nào họ cũng phải lo lắng và làm như thế nào cho người bệnh nhân phải vui, và đôi lúc họ đâu có được nghỉ ngơi. Thì mình săn sóc Thanh, tức là mình đang ở về mạng sống mình và xung quanh. Mình tập thể dục, mình sống lạc quan, vui vẻ, thì cái nghị lực bệnh hoạn của mình sẽ từ từ chuyển hóa, và cái mạng sống chúng ta sẽ lâu dài, kéo dài hơn. Cho nên chúng ta có thể nhìn xung quanh, đâu ai là giống ai đâu. Có những người có thân tướng rất là đẹp, rất là cao ráo, rất là đoan trang. Nhưng có những người thân tướng khuyết tật, thiếu may mắn. Có những người sinh vào cái chỗ nhà, gia đình, xã hội đầy đủ vật chất, không thiếu thốn, có tiện nghi, có cơ hội để học vấn. Nhưng cũng có những người cũng trong xã hội đó, nhưng mà lại không có điều kiện để học. Họ không muốn học. Không lấy sự học vấn là trên. So let us look at people around us. We don't look alike. Our appearance is very different from one another. Some of us are tall, attractive, beautiful. Some of us are born with disability. Some of us born in a society full of material, full of opportunity to learn, to educate themselves. Some of us don't have the opportunity to learn and study, to flourish their education. Thì mình giải thích là sao? Cho nên trong Đạo Phật có là y báo và chánh báo. Chánh báo là cái quả báo và cái nghiệp tự thân của người đó, tức là cái nghiệp của người đó mà tạo ra có một cái chánh báo như thế nào. Nếu mà cái nghiệp lực, cái nghiệp lực của họ tạo ra tốt thì họ có chánh báo tốt, thân tướng đoan nghiêm, khỏe mạnh, đẹp, và có cái sự học vấn đầy đủ về vật chất, không thiếu thốn. Nhưng mà ngược lại, nếu mà người đó, cái nghiệp của họ đã tạo tác không có tốt,
thì cái chánh báo của họ cũng bị kém về cái hình thức, về cái vật chất, cũng cả về kiến thức. Và y báo là cũng như là một cái nghiệp lực của cả chung cộng nghiệp trong cái môi trường đó. Và chúng ta có thể dùng thấy cái y báo mình ở trong cái gia đình mình thôi, nói nhỏ thôi, trong cái gì vi nhỏ là trong gia đình của mình. Có những đứa con của mình, có những anh chị em của mình rất là đẹp, rất là giỏi, rất là hiền lành, nhưng mà lại cũng có những vị trong gia đình của mình, hay có những đứa con của mình nó vụng về và có những cái yếu kém. Tuy là mình cho đầy đủ điều kiện nhưng mà không đứa nào có những cái kết quả đó. Chỉ nói trong gia đình chứ chưa nói rộng xa hơn và cho xã hội và trong thế giới này. So in Buddhism, in karma, there is also the resolve of the physical karma or retribution, and the collective karma or collective retribution, an environment, affected by an environment. So if our individual's karma, or the individual karma, is good karma, then the physical appearance is attractive, healthy and strong, with knowledge. But if our individual karma is bad or evil, or we have done wrong, then our appearance is not attractive. We might be disability in our performance, our physical body. We get sick often. Our knowledge might be not deep and profound. And whereas the environment of the karma, through the collective karma of a whole everyone, is also not the same about to each individual. And let's just focus in our family household only. Not every child of yours is equally or same like their sibling, like the other child. Some child are very smart and very happy, very joyful, very productive, whereas the other child might not be. He might have a lot of weaknesses in his appearance, his physical, and his understanding. Even though you raise both of them, are all your children equally the same, but they don't receive the good karma the same or equal, because each of them has attribute from the past life. Và vì vậy,
trong cái hiện đại mình đang đi trong cái đại dịch như vậy, đang ai cũng trên toàn cầu, tất cả mọi chúng ta đều trải cái đại dịch này, nhưng mọi chúng ta không giống nhau. Có những vị trong thời gian này với cái khả năng học vấn của họ như bác sĩ, y tá, những vị mà trong cái ngành y tế, tổng thống, người lãnh đạo quốc gia, họ cống hiến rất là nhiều cho nhân loại. Chứ nói những người mà có nhiều có sự hảo tâm, họ cúng dường, họ bố thí, họ giúp đỡ. Vì có những vị rất là dễ thương, họ mua giải, họ khâu trong cho cái mặt nạ, trong đó các chùa cũng có các vị chư tôn đức, với thầy với cô cũng có, các vị Phật tử có nhiều nhóm ở các nơi làm những cái khẩu trang và hiến tặng cho y tế và cho những người cần. Rồi có những vị làm được mâm cơm. Thì quý vị thấy ở những cái vị đó ở trong đang còn trong cùng cái nghiệp, nhưng mà họ sống rất là tích cực, làm mọi việc có cái khả năng, mọi việc với khả năng của họ để giúp cho mọi người có cái sự bình an và vững chãi để tiếp tục làm công việc để bảo vệ quốc gia và cái bình an cho tất cả mọi người. Trong khi đó có những người thì lại than vãn, buồn rầu, lo lắng, sợ hãi, không biết làm gì. Thì quý vị thấy cái nghiệp khác nhau không? Thì những người mà dùng cái thời gian này làm những điều tốt đẹp, dù cái điều tốt đẹp đó chỉ bằng cái sự săn sóc gia đình và con cái, cái vườn cảnh nhà mình thôi, cũng là cái công đức, cũng là việc tốt. Thì cái người đó chắc chắn sau khi mà trở lại đời sống bình thường, kinh tế trở lại hoạt động, thì người đó rất là vững chãi và người đó sẽ làm tốt hơn và trước khi nạn dịch. Và dĩ nhiên người đó sẽ không bị dịch. Hại và làm cho bị thương hay bị bệnh. Bởi vì họ sống lúc nào cũng lạc quan, vui vẻ, và cái hạnh phúc là luôn cống hiến cho những người xung quanh và những xã hội của mình. Focus on using, understand the law of karma, individuals and collective. Now, we all go through this coronavirus pandemic together, globally. We all experience the same. But not everyone acts the same. We saw the President of the United States, we saw the doctors, the nurses, the healthcare professionals, the government, the troops, the military, the people with good heart. They serve night and day, 24/7, to protect the safety, the happiness of the nation, of the people. Non-stop. And the people that I saw on news that they had converted their nail salon, or at house they sold masks, and that includes the monastic, the venerable monks, the venerable monastic. They made masks, the facial mask for a health profession and for those with needs. And I saw a group of organized come together, or a group of people come together, make food to give to the doctors, to nurses.
They live very productive. They live very happy and joy. They do whatever they can to support these people. We call frontline people to be well and to be happy, to be safe, so that they can continue to serve for the people of our nation. But we also saw in this pandemic, we also saw that people suffer, worry and fear, sitting in the chair in the house, and always feel worry and fear. I don't know what it's like when it's economy are reopened. Will be safe for them? Will there be how they get the money to pay for the bill? You see, all that worry is just going to bring you infuse you more negative energies. And that negative energy is very dangerous to your health and to your mental well. So we should look at it and recognize the difficulties that we are going through, but not losing our peacefulness. We should get up, doing our exercise, taking care of our house, our family, even in the gardens, doing the garden work. Even a small contribution, moral action like that is a merit. And the more merit, the more peaceful and joy you work during this time, then I'm sure and that when the economy is open, when we are back in normal life, you will know what you need to do, and you will do better than before the pandemic. That's for sure. So, just to conclude my sharing, because 11:30, I'm sorry, I should have only 1 hour, but to share in bilingual, it's take a little longer. We should observe and practice a 5 mindfulness training to reduce the natural disaster, to reduce the poverty, to free and reduce the war, violence, discrimination, hatred in our country, and reduce the pandemics. Because a natural disaster, the poverty, the pandemics, we cannot escape from it, but we can reduce it. Cho nên cách mà mình thực tập để mình bớt cái thiên tai và nạn đói nghèo và nạn chiến tranh và nạn đại dịch, thì cách tốt nhất là mình cứ thực tập, mỗi chúng ta thực tập 5 giới cho sâu sắc, thì dĩ nhiên khi mà thiên tai đến thì nó cũng sẽ nhẹ hơn, và từ từ trong cái xã hội mình sống nó có bình an hơn, không có cái sự ganh ghét, hận thù, giết chóc. Và dĩ nhiên các trẻ em sẽ có được cơ hội để học, bởi vì mình có điều kiện, mình không dạy được, mình gửi tiền được, mà mình không gửi tiền được thì mình cầu nguyện được, và chính cái cầu nguyện đó một ngày nào đó mình sẽ có cái hành động rất là tốt. So let us all observe the 5 precepts by doing the best, and also the best of these 5 precepts. You can help reduce the natural disaster by protecting life.
Because natural disasters are part of the volume of the earth, the changing of the earth. But we can reduce that. We can make it slow. We can reduce poverty by giving our resource or money, or we can go there and teach the children, so they have an education. We can do war, violence, discrimination by practice the loving speech, the kindness, and the protection of helping, so that there will be less violence, less hatred, less crime in our country. We can all do that. So the 5 precepts is a universal training, live in mindfulness, live in concentration, live in wisdom, in deep insight. Vì vậy 5 giới cấm là 5 giới mà chúng ta ai cũng nên quán chiếu vào. Nó là luật của vũ trụ. Thì chắc chắn thế giới chúng ta sẽ có rất nhiều sự bình an. Xin cảm ơn đại chúng đã lắng nghe và buổi chia sẻ sáng hôm nay. Thank you for listening to my sharing. And let us together walk into the meditation hall and doing our chanting. Xin mời đại chúng bây giờ mình bước vào trong thiền đường tôi yêu em hãy để cùng nhau trì tụng chữ đại bi và cầu nguyện. Thank you. Let us enjoy the sound of bells. Xin mời chúng ta lắng lòng nghe với ba tiếng chuông với sự thanh tịnh.